Thái Lan là một đất nước Phật giáo nổi tiếng. Nói đến Thái Lan là nhắc đến những nhà sư. Nhưng có một nơi ở đất nước Thái Lan mà phong trào ly khai đang diễn ra, và nơi này thì không liên quan gì đến Phật giáo cả. Đó là khu vực miền Nam Thái Lan. Họ mong muốn thành lập một nhà nước Hồi giáo riêng. Ở trong khu vực Đông Nam Á có 3 quốc gia Hồi giáo nổi bật, nơi đạo Hồi đóng vai trò lớn về mặt dân số, chính trị hoặc văn hóa. Indonesia có khoảng hơn 230 triệu người Hồi giáo, nhưng đây lại không phải là quốc gia quy định Hồi giáo là tôn giáo chính. Malaysia thì quy định Hồi giáo là quốc giáo. Tuy vậy Malaysia thì chỉ có khoảng hơn 60% dân số là người Hồi giáo, chủ yếu là người Mã Lai. Tuy Malaysia là một nước đa sắc tộc, có người Mã Lai, có người Hoa, có người Ấn, nhưng Hồi giáo là quốc giáo theo hiến pháp. Brunei cũng là một quốc gia Hồi giáo và họ theo chế độ quân chủ tuyệt đối, với quốc vương là người đứng đầu. Dân số Hồi giáo của Brunei cũng chiếm đa số, chủ yếu là người Mã Lai, Brunei. Còn ở Thái Lan có khoảng 3 cho đến 4 triệu người theo Hồi giáo, tương ứng với khoảng 4 cho đến 5% dân số, và họ tập trung ở các tỉnh cực Nam của Thái Lan. Đây là một nơi mà những người dân đang đấu tranh để thành lập một quốc gia Hồi giáo riêng tách khỏi Thái Lan, một đất nước mà chúng ta thường nghĩ ngay đến những ngôi chùa lộng lẫy của Phật giáo. Trước tiên hãy cùng xem miền Nam Thái Lan trông như thế nào. Khu vực này thì chủ yếu gồm có 3 tỉnh cực Nam, đó là các tỉnh Pattani, Yala, Narathiwat cùng một phần nhỏ của tỉnh Songkhla. Nếu bạn lấy bản đồ Thái Lan ra xem, bạn sẽ thấy những tỉnh này thì nằm ở tận cùng phía nam của Thái Lan, xa đầu não trung ương, nơi mà đất nước Thái Lan thu hẹp lại thành một dải đất mỏng giáp với Malaysia, trông nó giống như vòi của một con voi. Chỗ này thì dài và hẹp. Về mặt địa hình thì miền Nam Thái Lan là một nơi rất là đa dạng. Ở phía đông của cái khu vực này thì đó chính là bờ biển của Vịnh Thái Lan. Ở đây có những cái bãi biển dài, cát rất là trắng, có những cái làng chài nhỏ nằm rải rác ven bờ biển và có cả những cánh rừng ngập mặn xanh mướt. Nói chung đây là một cảnh quan rất điển hình khi nhắc đến du lịch biển của Thái Lan. Đây là nơi mà người dân địa phương sống chủ yếu dựa vào nghề cá, trồng lúa, trồng cây ăn trái như là dừa hoặc là chuối. Còn nếu mà đi sâu vào đất liền thì sẽ thấy bắt đầu khác đi. Càng đi sâu vào đất liền thì càng thấy núi xuất hiện một nhiều hơn. Chỗ này thì cũng có những khu rừng nhiệt đới rậm rạp. Xung quanh đó là những con sông uốn lượn tạo ra một bức tranh thiên nhiên hùng vĩ và cũng đầy thách thức. Những cái khu rừng này thì không chỉ là nơi trú ẩn của động vật hoang dã mà còn từng là căn cứ của những nhóm phiến quân ly khai. Đây là nơi họ ẩn náu và tổ chức những hoạt động chống lại chính quyền Thái Lan. Điểm đặc biệt nhất của miền Nam Thái Lan là cái đường biên giới với Malaysia. Đường biên giới này thì không chỉ là một đường biên giới, một ranh giới hành chính bình thường mà còn là một khu vực giao thoa văn hóa mạnh mẽ, và điểm đặc biệt đó là tương đối dễ dàng trong việc đi lại. Chính cái sự gần gũi này mang đến những vấn đề phức tạp. Biên giới lỏng lẻo, dễ đi lại trở thành những tuyến đường cho các hoạt động buôn lậu, từ buôn chất cấm, vũ khí cho đến cả hàng hóa bình thường. Nó cũng tạo điều kiện cho những nhóm ly khai hoạt động và nhận sự hỗ trợ từ bên kia biên giới. Khí hậu ở khu vực này thì chủ yếu là nhiệt đới gió mùa với hai mùa rõ rệt, đó là mùa khô và mùa mưa. Ở đây thì cao su là một trong những ngành kinh tế chủ lực, với những đồn điền cao su trải dài khắp các tỉnh cực Nam của Thái Lan. Tuy vậy, dù giàu tài nguyên thiên nhiên, khu vực này lại không được đầu tư phát triển đúng mức, dẫn đến cái sự chênh lệch kinh tế giữa miền Nam và các khu vực khác của Thái Lan. Một vấn đề mà chúng ta sẽ đề cập chi tiết hơn ở phần sau. Về mặt địa lý thì miền Nam Thái Lan cũng có một sự tách biệt rõ rệt so với phần còn lại của đất nước. Chúng ta biết đến Bangkok, chúng ta biết đến Chiang Mai hay là những khu vực khác của Thái Lan thì gắn liền với văn hóa Phật giáo và lối sống của những người Thái. Thì miền Nam lại mang đậm bản sắc Mã Lai với ngôn ngữ, tôn giáo và phong tục hoàn toàn khác biệt. Chính sự gần gũi về mặt địa lý với Malaysia chứ không phải là một Thái Lan lại càng làm tăng thêm sự thôi thúc giành độc lập của những tỉnh miền Nam Thái Lan. Chính vì vậy, địa lý không chỉ định hình cảnh quan mà còn định hình cả bản sắc và cả những mâu thuẫn của khu vực miền Nam Thái Lan. Và mâu thuẫn lớn nhất để dẫn đến phong trào ly khai tại miền Nam Thái Lan xuất hiện đó là mâu thuẫn về mặt tôn giáo. Tôn giáo chính là trái tim của phong trào ly khai ở miền Nam Thái Lan. Ở 3 tỉnh cực Nam chúng ta nói đó là Pattani, Yala và Narathiwat thì khoảng 80 cho đến 85% dân số là những người Hồi giáo gốc Mã Lai. Họ không chỉ theo đạo Hồi mà còn sống một cuộc sống xung quanh tôn giáo này. Chúng ta biết rằng những người theo Hồi giáo đều là những người rất sùng đạo. Hồi giáo ở đây không chỉ là niềm tin mà còn là một phần không thể tách rời của bản sắc văn hóa, của ngôn ngữ, của cách sống. Người dân ở đây cũng không nói tiếng Thái mà nói tiếng Mã Lai. Sử dụng chữ viết cũng không sử dụng chữ Thái mà sử dụng chữ Jawi. Đây là một dạng chữ Ả Rập được biến thể và họ có phong tục tập quán gần gũi với người Mã Lai hơn là người Thái.
Một cảnh quan tiêu biểu đó là một nhà thờ Hồi giáo ở trung tâm một khu vực cộng đồng, và xung quanh đó sẽ là những trường học, cũng là trường học Hồi giáo, nơi trẻ con sẽ học kinh Koran, tìm hiểu về Hồi giáo, được dạy cách sống theo lời dạy của nhà tiên tri Mohammed. Trong khi đó, nếu mà bạn nhìn vào bức tranh tổng thể của Thái Lan và đa phần những gì bạn hình dung về Thái Lan, bạn sẽ thấy một sự tương phản rõ rệt. Bởi vì Thái Lan là một quốc gia mà hơn 90% dân số theo Phật giáo Nguyên Thủy, thì phần Hồi giáo kia rõ ràng là quá khác biệt. Ở miền Nam, những hình ảnh Phật giáo mà bạn thường hình dung về Thái Lan gần như là không tồn tại. Thay vào đó, bạn sẽ thấy những người phụ nữ đội khăn hijab giống như ở một số nước Ả Rập, những người đàn ông cũng quấn khăn và một lối sống xoay quanh những giá trị Hồi giáo. Thế nên, người Hồi giáo ở miền Nam Thái Lan thường cảm thấy họ không thuộc về đất nước Thái Lan mà họ thuộc về một phần khác. Điều này càng trở nên đặc biệt nhạy cảm khi chính quyền Thái Lan ở trong quá khứ đã cố gắng áp đặt văn hóa Thái lên khu vực này. Để thực sự hiểu tại sao miền Nam Thái Lan lại đòi ly khai thì chúng ta cần phải nhìn vào lịch sử của khu vực ấy. Hàng trăm năm trước thì miền Nam Thái Lan không thuộc Thái Lan bây giờ, mà là trung tâm của một tiểu vương quốc được gọi là Pattani, trùng tên với một tỉnh bây giờ. Đây là một vương quốc Hồi giáo rất là mạnh mẽ, từng tồn tại từ thế kỷ thứ 15 cho đến tận thế kỷ thứ 19. Với cái vị trí địa lý của mình thì Pattani là nơi có những cảng biển sầm uất. Đây là nơi giao thương của những thương nhân đến từ Ấn Độ, đến từ Trung Quốc, đến từ Trung Đông, rồi cả người châu Âu cũng qua đây. Đó là những cái con tàu chở đầy gia vị, lụa, hàng hóa quý được neo đậu tại các cảng của Pattani. Và tất nhiên nó mang lại sự thịnh vượng cho vương quốc này. Người dân Pattani có ngôn ngữ, văn hóa và tôn giáo riêng, với một lần nữa Hồi giáo là nền tảng của xã hội. Tuy nhiên đến thế kỷ 19, một giai đoạn đầy biến động, thì tiểu vương quốc Pattani này bắt đầu suy yếu do các cuộc xung đột nội bộ và áp lực từ bên ngoài. Thái Lan khi đó chúng ta gọi là Vương quốc Siêm đã bắt đầu mở rộng ảnh hưởng của mình xuống phía Nam. Năm 1909 thì một sự kiện lịch sử quan trọng đã thay đổi hoàn toàn số phận của Pattani. Hiệp ước Anh-Siêm được ký kết giữa Vương quốc Siêm và Đế quốc Anh, phân định biên giới giữa Thái Lan và các bang thuộc địa của Anh tại Malaysia. Và theo cái hiệp ước này thì Pattani bị sáp nhập hoàn toàn vào Thái Lan. Đối với người Mã Lai ở Pattani thì đây rõ ràng là một cú sốc quá lớn. Họ cảm thấy bị cắt đứt khỏi anh em của mình thuộc Malaysia ngay bên kia biên giới và bị buộc phải trở thành một phần của một quốc gia mà họ không chia sẻ văn hóa, không chia sẻ tôn giáo, có rất ít điểm chung. Sự sáp nhập này không chỉ thay đổi về mặt hành chính mà còn kéo theo những chính sách đồng hóa khắc nghiệt, những chính sách thái hóa. Vào những năm 1930, những năm 1940 thì Thái Lan áp dụng một chiến dịch gọi là thái hóa nhằm đồng hóa người Mã Lai Hồi giáo và đưa vào đây văn hóa Thái. Tiếng Mã Lai đã bị hạn chế sử dụng ở trong trường học, thay vào đó thì trẻ con sẽ học tiếng Thái. Những phong tục Hồi giáo bị hạn chế. Thậm chí có những thời điểm người Hồi giáo bị yêu cầu phải thờ tượng Phật. Đây là một hành động rõ ràng là đã ảnh hưởng sâu sắc đến niềm tin của họ. Những quan chức từ Thái Lan, chủ yếu là những người Thái theo Phật giáo, được cử đến để quản lý khu vực này. Nhưng mà họ thường không hiểu ngôn ngữ hay văn hóa địa phương. Từ đó thì lại càng xa cách nhau hơn, bất mãn lại ngày một lớn hơn. Những chính sách này đã để lại một vết thương lịch sử sâu sắc trong lòng người dân miền Nam Thái Lan. Họ cảm thấy bản sắc của mình, văn hóa của mình, tôn giáo của mình đã bị tước đoạt. Nhiều người bắt đầu mơ về việc khôi phục lại tiểu vương quốc Pattani, hoặc ít nhất là cũng thành lập một nhà nước Hồi giáo độc lập, nơi họ có thể tự do thực hành Hồi giáo của mình và bảo tồn những văn hóa của mình trong lịch sử. Tức nước vỡ bờ và đã có những hành động. Sự bất mãn âm ỉ này bắt đầu bùng nổ thành những phong trào ly khai có tổ chức từ những năm 1960 và những tổ chức ly khai bắt đầu hình thành. Một trong những tổ chức mạnh nhất được gọi là Mặt trận Cách mạng Quốc gia được thành lập vào năm 60. Chỗ này thì họ tập trung hoạt động vũ trang, mục tiêu là giành quyền tự quyết cho người Mã Lai Hồi giáo. Cũng có một tổ chức khác được gọi là Tổ chức Giải phóng Thống nhất Pattani, ra đời với mục tiêu tương tự nhưng hoạt động rộng hơn, thậm chí kêu gọi sự hỗ trợ từ các nước Hồi giáo khác, rồi rất nhiều những tổ chức nhỏ lẻ khác. Họ không chỉ đấu tranh vì Hồi giáo mà còn vì sự công bằng kinh tế và chính trị, khi người dân miền Nam cảm thấy họ bị phân biệt đối xử so với các khu vực khác của Thái Lan. Năm 2004 là một trong những năm phức tạp nhất trong xung đột ở miền Nam Thái Lan. Một vụ tấn công táo bạo vào doanh trại quân đội và các phiến quân đã cướp được hơn 400 khẩu súng. Từ đó khu vực này rơi vào vòng xoáy bạo lực với những vụ tấn công qua lại giữa các bên. Theo báo cáo thì từ năm 2004 đến năm 2009, trong 5 năm đó, gần 4.000 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo loạn ở 3 tỉnh cực Nam của Thái Lan. Chính quyền Thái Lan đã phản ứng bằng cách tăng cường sự hiện diện quân sự, thành lập các lực lượng dân quân địa phương, áp dụng các biện pháp an ninh nghiêm ngặt. Tuy nhiên, những biện pháp này thường bị chỉ trích là lại làm trầm trọng thêm tình hình.
Một thập kỷ trở lại đây thì Thái Lan đã cố gắng tìm kiếm hòa bình thông qua đối thoại, với Malaysia ở đây đóng vai trò trung gian. Những cuộc đàm phán với các nhóm ly khai đã được tổ chức, nhưng mà thường thì đàm phán cũng gặp rất nhiều khó khăn. Và thi thoảng thì chúng ta lại có một vài vụ nổ súng diễn ra. Vậy thì điều gì đã khiến phong trào ly khai ở miền Nam Thái Lan kéo dài dai dẳng đến vậy? Trước hết là khác biệt về tôn giáo và văn hóa là quá lớn. Hồi giáo không chỉ là một niềm tin mà là một cách sống, một bản sắc. Và người Hồi giáo Mã Lai ở miền Nam Thái Lan cảm thấy họ không được tôn trọng trong một quốc gia mà Phật giáo là tôn giáo chính thức. Họ cảm thấy mình quá khác biệt. Những chính sách ở trong quá khứ đã hạn chế phong tục Hồi giáo và để lại những vết thương khó lành trong lòng cộng đồng. Yếu tố nữa khiến cho khu vực này đòi ly khai đó là họ cho rằng mình bị bất bình đẳng về kinh tế. Họ thấy là mình có nhiều tài nguyên, cao su, thủy sản, cây ăn trái, nhưng lại có tỷ lệ nghèo đói cao hơn so với các khu vực khác. Họ sợ rằng cái tài nguyên của mình bị khai thác để phục vụ cho Bangkok, trong khi họ không nhận được sự đầu tư tương xứng. Thế nên bây giờ, nhiều người Hồi giáo Mã Lai ở miền Nam Thái Lan vẫn mơ về một nhà nước Pattani độc lập, nơi họ có thể bảo tồn văn hóa và tôn giáo của mình, như thời kỳ hoàng kim của tiểu vương quốc Pattani, dẫn đến xung đột cứ kéo dài năm này qua năm khác. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.